Xin giới thiệu hôm nay là trời khá lạnh. Hiện giờ thì nhiệt độ đang là âm 6 độ C. Lạnh quá. Hiện giờ nhiệt độ là âm 6 độ C, tại gió nó thốc vô miệng á, nên là hơi sốc. Nhiệt độ hiện giờ là âm 6 độ C là mình muốn bay cái drone lên quay một cái cảnh ngày tuyết rơi vào ngày 15 tháng 2 2021. Cà đi, gió nó thổi vô miệng nó lạnh nó sốc. Bây giờ là sẽ bay cái drone lên để quay cái cảnh tuyết rơi ngày tháng 2 tháng 2 nha. Gió rất là mạnh, cái drone có cảm giác như là nó không ổn định chút xíu. Giờ mình thả ra nha.